nay thì mình sẽ bắt đầu đi du lịch Canada và mình sẽ dắt các bạn cùng đi theo nha. Ok, bây giờ thì let's go, mình sẽ đi ra sân bay nha mọi người. Hello, xin chào tất cả các bạn và chào mừng các bạn đã quay trở lại với Sunshine Bangkok. Mình là Minh và hiện tại mình đang sinh sống và làm việc ở Bangkok, Thái Lan. Và channel này sẽ là nơi ghi lại tất cả những trải nghiệm của mình ở bất kỳ đâu mà mình đến. Nếu các bạn thích video của mình thì đừng quên là like và subscribe cũng như để lại bình luận ở bên dưới cho mình nha. Đầu tiên thì hôm nay sẽ là một cái ngày mà mình có một cái chuyến bay dài đầu tiên trong suốt 30 năm của mình. Và cái chuyến bay này nó sẽ kéo dài 2 tuyến. Một tuyến đầu tiên thì mình sẽ bay trong vòng 6 tiếng từ Bangkok cho đến sân bay Dubai. Và tuyến thứ hai thì mình sẽ transit ở Dubai, sau đó thì bay thẳng đến Montreal, Canada, là nơi mà mình sẽ gặp bạn của mình sau hơn 1 năm mà tụi mình chưa có gặp nhau. Thực ra thì mình cũng đã plan cho cái chuyến đi này từ khá là lâu rồi. Tuy nhiên là mình đổi việc nè, sau đó thì mình cần một khoảng thời gian để mình ổn định công việc mới, cũng như là những cái vấn đề về giấy tờ trong cái việc xin visa của Canada nó cũng mất thời gian một tí xíu. Và một trong những cái lý do to đùng mà làm cho mình quyết định sẽ đi Canada vào tầm khoảng giữa tháng 10 đến cuối tháng 10 đó là vì thời điểm này ở Canada thì bước vào mùa thu. Tiếp theo thì mình sẽ nói một vài những lưu ý dành cho các bạn nếu mà các bạn có một cái chuyến bay dài. Đầu tiên thì khi các bạn đặt vé thì mình nên đặt luôn cái chỗ ngồi và lựa chọn một cái chỗ ngồi ở gần đường đi. Bởi vì khi mà mình bay dài tầm khoảng 10 mấy 20 tiếng thì mình sẽ có nhu cầu là mình đi qua đi lại và di chuyển ở trên máy bay để cho nó đỡ bị mỏi chân hoặc là đỡ bị đau lưng đó các bạn. Điều thứ hai mà các bạn cần làm đó là mang theo một cái chai nước ở bên mình. Mình đồng ý là trên máy bay người ta cũng sẽ có phục vụ thức ăn và nước uống đó, nhưng mà các bạn nên có một cái chai nước cá nhân đó. Như vậy thì mình sẽ rất là dễ dàng để lấy nước ở trên máy bay. Thôi, mình đi tìm cái quầy S, T và U quá trời, xong cuối cùng á người ta đã chuyển qua cục S rồi mọi người. Ok, giờ mình sẽ đi vào check-in nha. Tiếp theo thì các bạn nên mang theo một cái gối cổ. Cái này là rất quan trọng nha. Có gửi một cái vali và nó chỉ có 23 kg thôi. Ok, mình đã check in xong rồi nhé mọi người. Và mình có được 2 cái vé. Tại vì cái chuyến bay của mình nó sẽ transit ở Dubai, nên là họ sẽ đưa mình luôn 2 cái vé. Nhưng mà mọi người nhớ là cái thời gian của cái vé thứ hai thì nó sẽ là cái thời gian của cái nước mà các bạn transit nha. Đừng có mà lộn giờ nha mọi người. Và trước khi mà tụi mình đi á, thì nên cài vào trong cái điện thoại cái work hour á mọi người, để xem nó là giờ của cái nước mà mình transit với lại giờ mà cái nước mà mình đến á, nó là mấy giờ luôn nha. Hello mọi người, bây giờ mình đang đi vào trong cổng nha. Cái cổng mà mình sắp tới nó sẽ là I3. Có rất là nhiều gọi đây nha. Control là visa nè, các Taco Bell nữa nha mọi người. Nói chung là dọc đây đến đó thì nhiều quán ngon. Cái mà mình nói là cái lúc cày thon á, nó nằm ở gần cuối của đoạn này. Đây là món của mình rất là ngon luôn. Thì Coke Zero. Điều tiếp theo là các bạn hãy mặc một cái áo tay dài với lại là một cái quần thật là thoải mái. Nói chung là mặc đồ cực kỳ thoải mái khi mà đi máy bay đường dài. Khi mà mình vừa đặt chân đến ghế ngồi của mình thì mình sẽ có một cái bộ. Thứ nhất là gồm có chăn, thứ hai là có một cái tai nghe. Và ghế của mình thì nó sẽ có một cái nệm lót lưng.
Đồng thời thì trước ghế sẽ có một cái cổng USB để các bạn có thể sạc được điện thoại. Thứ hai thì nó có một cái cổng sạc laptop nè, và cũng có một cái màn hình để các bạn có thể xem phim và giải trí. Đồng thời thì nó có một cái tay cầm chơi game đó các bạn. Và cái tay cầm chơi game này nó khá là đặc biệt nha. Các bạn có thể dùng nó để gọi được cho những người mà cùng ngồi trong một chuyến máy bay với các bạn mà không cần phải đi đến cái chỗ của người đó. Nó giống như cái điện thoại bàn vậy đó. Thực ra là tụi mình sẽ không sợ bị lạnh lắm đâu, tại vì trên máy bay thường người ta sẽ cho mình một cái chăn. Okay, let's take it out now. Và mình sẽ tranh thủ thời gian để skincare một chút xíu, bởi vì khi mà ngồi ở trong máy lạnh trong vòng mười mấy tiếng đồng hồ mà không có được ra ngoài á, thì da của mình sẽ rất là khô. Và các bạn cũng lưu ý là những cái sản phẩm skincare mình mang theo, nếu như nó ở trong thể lỏng á, thì các bạn sẽ phải chiết ra một cái chai cực kỳ nhỏ, và nó phải ở thể tích là dưới 100ml thì mới được mang theo hành lý xách tay nha. Ngoài ra thì các bạn nên có một cái túi để đựng passport bên mình, cũng như là một ít tiền mặt. Tiền mặt ở đây là tiền đô la Mỹ hoặc là tiền địa phương nha các bạn. Trường hợp của mình thì mình sẽ mang theo một ít tiền mặt đô la Canada cũng như là một ít tiền đô la Mỹ luôn. Bạn nào kỹ hơn tí xíu thì các bạn có thể in luôn cái bản sao hộ chiếu ra nè, vé máy bay và các giấy tờ quan trọng, để trong những cái trường hợp mà mình bị mất mát hoặc là thất lạc á, thì mình sẽ dễ dàng để mình tìm lại hơn. Ngoài ra thì nhớ lưu lại cái địa chỉ liên lạc cũng như là địa chỉ khách sạn hoặc là những cái thông tin book vé, book khách sạn của các bạn sẵn ở trên điện thoại. Và nhớ là những cái này mình phải chụp lại màn hình hoặc là lưu trực tiếp vào điện thoại nha, để tránh những trường hợp mà chúng mình không có mạng để truy cập vào email hoặc là vào những cái platform online. Hôm nay thì cũng là lần đầu tiên mà mình bay cùng với hãng Emirates. Thì đây là một trong những cái hãng mà được đánh giá là dịch vụ tốt nhất thế giới, thì mình cũng đang rất là tò mò. Hiện tại thì mình vừa mới đáp sân bay Dubai và đã sẵn sàng để chuyển sang cái chuyến bay tiếp theo để đi bay thẳng từ Dubai đến Montreal. Và có một lưu ý dành cho các bạn là hành lý ký gửi của các bạn nó sẽ được chuyển trực tiếp từ cái máy bay mà các bạn vừa mới đáp nè qua cái chuyến bay mới, nên tụi mình không có cần phải lo lắng về chuyện đó nha. Việc đầu tiên mà các bạn cần làm sau khi ra khỏi máy bay thì chúng mình cần phải xem ngay đồng hồ và di chuyển thật là nhanh đến cái cổng của cái chuyến bay tiếp theo của mình. Bởi vì thời gian mà mình transit ở trong chuyến bay này nó chỉ tầm 1 tiếng 45 phút thôi. Mà sân bay Dubai thì nó rộng lắm các bạn ạ. Nó rộng cực kỳ đến nỗi mà chúng mình sẽ phải di chuyển bằng tàu điện mới đến được cổng của cái chuyến bay tiếp theo của mình. Vì vậy nên là mình cũng sẽ mất một thời gian khoảng tầm 30 đến 40 phút để mình có thể di chuyển đến cái cổng mà mình cần đến. Luôn cả cái thời gian mà mình bị lạc đường nha các bạn. Ở sân bay Dubai thì họ bày bán rất là nhiều cái đồ mỹ phẩm, từ hàng hiệu cho đến hàng xa xỉ nè, những cái món đồ điện tử
rất là nhiều luôn. Và thật sự nếu như mà mình được transit ở đây tầm 6 tiếng thì mình cũng chịu nữa. Tại vì có rất là nhiều món đồ để các bạn có thể tham khảo và mua. Bởi vì giá ở đây cũng rất là ok luôn. Mình mua một cái retinol của cái hãng Kiehl's. Thì bình thường ở Thái Lan á, mình sẽ mua với giá tầm khoảng 3.500 cho đến 4.000 bạc, là tầm khoảng 2,5 triệu, 2,8 triệu gì đó. Nhưng mà ở sân bay Dubai thì mình được giảm giá nè và được miễn thuế nữa. Và cuối cùng thì mình mua được ở đây với giá là 1,3 triệu thôi, giá rất là tốt luôn. Bữa ăn đầu tiên từ Dubai đến Montreal thì mình đánh giá là nó không hợp khẩu vị với mình. Bởi vì đồ ăn thì theo cái phong cách của Dubai, đồ ăn thì khá là lạ và béo, nên là mình cũng không enjoy cho lắm. Theo mình thì càng vào những cái giờ cuối của cái chuyến bay dài của các bạn thì các bạn sẽ cảm thấy nó càng dài hơn bao giờ hết. Trước khi mình lên máy bay thì mình nghĩ là mình sẽ làm việc, mình sẽ xem phim, mình sẽ đọc sách, mình sẽ làm rất là nhiều thứ. Nhưng mà khi mà các bạn ngồi trên máy bay tầm khoảng 10 mấy 20 tiếng rồi thì các bạn sẽ không còn một tí cái động lực nào để làm những cái điều này. Và hãy tin mình đi, nhất là khi mà các bạn hơi xui một tí xíu ngồi cạnh một cái người khá là to con và nó làm cho cái chỗ ngồi của bạn nó không có được thoải mái cho lắm. Giống như mình lúc này thì mình không còn tí tâm trạng nào để mình đọc sách hay làm việc cả. Yay! Và cuối cùng thì máy bay cũng đã đáp rồi các bạn ơi. Khi mà máy bay vừa đáp xuống thì đầu tiên là mình thở phào nhẹ nhõm, vì cuối cùng mình cũng đã được bước ra khỏi cái máy bay rồi. Mình giống như là ngồi tù ở trong một cái không gian nhỏ hẹp trong vòng 24 tiếng thì mình cảm thấy khá là ngột ngạt và muốn được đi ra ngoài đó các bạn. Và cái thứ hai đó là mình cũng hơi lo lắng một tí xíu, tại vì đây là lần đầu tiên mà mình nhập cảnh Canada thì mình không biết là thủ tục nó sẽ như thế nào. Ở sân bay Canada thì việc khai báo nhập cảnh thì họ sẽ thực hiện hoàn toàn bằng hệ thống hết. Và khác với những cái nước khác thì thay vì sẽ có nhân viên hoặc là cảnh sát khai báo hải quan thì ở đây họ sẽ có những cái máy khai báo hải quan online luôn. Và các bạn chỉ cần scan cái passport của mình cộng với nhập những cái thông tin và trả lời một số những cái câu hỏi đơn giản. Và sau khi mà các bạn đã tự khai báo bằng online rồi thì sẽ có một cái cảnh sát hải quan, họ sẽ hỏi lại bạn những cái thông tin cá nhân. Và lúc này mình hơi rén một tí xíu, mà nếu như mà các bạn trả lời nó không có được suôn sẻ cho lắm thì có thể là các bạn sẽ phải đi vào interview hoặc như thế nào đó. Nhưng mà may thay là trường hợp của mình thì mình đã chuẩn bị tất cả những cái thông tin cần thiết, cho nên là mọi thứ thì họ rất là trót lọt. Ok, vậy là mình đã an toàn đến được Montreal. Và các bạn hãy theo dõi kênh YouTube của mình để xem thêm những cái video vlog mà mình quay ở Montreal nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong video tuần sau. Mình có một cái dự án cá nhân có tên là Trải nghiệm du lịch Thái Lan cùng Sunshine. Và cho những bạn chuẩn bị đi du lịch Thái Lan lần đầu mà các bạn chưa biết đi đâu thì các bạn có thể liên hệ mình và mình sẽ giúp cho các bạn lên cái tour riêng dành cho các bạn. Đồng thời thì sẽ có người trong team mình hoặc là mình sẽ đi cùng các bạn trong những ngày mà các bạn ở Thái Lan luôn.